chiến giữa fan Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh phản ánh thế tiến thoái lưỡng nan của 85 bông hoa trong quá trình lột xác người hâm mộ tranh nhau bức ảnh vệ sĩ, mà quên mất rằng diễn viên nên để tác phẩm tự lên tiếng. Lưu Diệc Phi đã dám phá vỡ hình tượng tiên nữ, đối diện với ống kính. Còn Triệu Lệ Dĩnh đã lột xác từ một cô gái ngây thơ thành một nữ diễn viên mạnh mẽ. Đây chính là chìa khóa cho sự đột phá của 80 hoa. Thay vì tranh giành danh hiệu và thành tích, tốt hơn hết là nên thúc đẩy thần tượng nhận thêm nhiều kịch bản hay đến suy cho cùng. Khán giả chỉ quan tâm đến vai diễn, chứ không phải những tranh cãi trong cộng đồng fan. Fan của Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh lại đánh nhau, bất kỳ ai cũng sẽ bối rối vì điều này. Chỉ vì một bức ảnh của hai vệ sĩ, người hâm mộ của hai nhóm đã đấu đá dữ dội trên Weibo. So sánh thành tích và cạnh tranh danh hiệu, dường như muốn đào mộ tổ tiên ba đời của nhau. Khi nói đến việc có quá nhiều thời gian rảnh rỗi, thế hệ người hâm mộ này chắc chắn có thể giành chức vô địch. Các diễn viên có cạnh tranh với nhau để giành được tác phẩm hoặc danh hiệu của mình không? Câu hỏi này cũng nhàm chán như câu hỏi con gà hay của trứng có trước, nhưng người hâm mộ vẫn nhất quyết làm ầm ĩ về chuyện này. Người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh chỉ ra rằng Lưu Diệc Phi chưa từng giành được giải thưởng chính thống nào, trong khi người hâm mộ của Lưu Diệc Phi lại lấy danh tiếng người nổi tiếng quốc tế của cô ra để gây áp lực cho cô. Nếu bạn hỏi tôi, điều này giống như so sánh xem món nào ngon hơn, lẩu hay sushi, đến chúng là hai thứ hoàn toàn khác nhau. Lưu Diệc Phi từng làm việc trong ngành điện ảnh vào những năm đầu và hiện đang quay trở lại với phim truyền hình. Triệu Lệ Dĩnh đã có những tiến bộ vững chắc và mức độ nổi tiếng của cô cũng tăng vọt. Hai người đang đi theo những con đường khác nhau. Nếu bạn nhất quyết nấu chúng trong cùng một nồi thì chẳng phải sẽ rất phiền phức sao? Đằng sau cho hề này là nỗi lo lắng chung của 85 bông hoa. Những người như Dương Mịch và Lưu Thi Thi đã gặt hái được thành công từ các bộ phim thần tượng thời xưa, nhưng sự thay đổi của họ hiện tại lại vô cùng đáng xấu hổ. Kỹ năng diễn xuất của cô ấy không tốt và danh tiếng của cô ấy cũng không tốt, giống như cô ấy đang bước trên thảm đỏ với phong cách thời trang thịnh hành từ 10 năm trước. Ngược lại, Lưu Diệc Phi vẫn dám đối diện với ống kính ngay cả khi mặt cô bị sưng trong quá trình quay chuyện Hoa Hồng. Đây chính là lòng dũng cảm mà 85 bông hoa khác thực sự không thể học được. Người hâm mộ càng cãi nhau dữ dội thì càng bộc lộ sự thiếu tự tin của chính thần tượng của mình. Có lẽ lúc này nền tảng này đang ẩn mình để đếm tiền. Một cuộc tìm kiếm nóng bỏng với vệ sĩ trong cùng khung hình đã thu hút rất nhiều sự chú ý, đến nỗi đội ngũ của người nổi tiếng cũng vui vẻ theo dõi cuộc vui. Nhưng các diễn viên thực sự nên suy nghĩ xem khả năng chuyên môn của mình có đủ mạnh hay không. Những gì Lưu Diệc Phi nói trong buổi phát sóng trực tiếp đặc biệt có lý. Một số diễn viên trở nên kiêu ngạo sau khi cực kỳ nổi tiếng chính là căn bệnh ung thư của ngành. Kỹ năng diễn xuất của tôi vẫn vậy trong 10 năm, vậy mà tôi vẫn rảnh rỗi để chỉ trích người khác. Đây không phải là việc đảo ngược thứ tự sao? Nói về kỹ năng diễn xuất, những cảnh chiến đấu của Lưu Diệc Phi trong Hoa Mộc Lan thực sự là cung phu. Và Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn diễn xuất với cùng thâm mắt trong Triệu Hạ Phong. Đây mới chính là hình ảnh một diễn viên nên có. Thay vì chỉ trích lẫn nhau trên mạng như nữ thần béo hay xấu xí và kém hiểu biết, người hâm mộ nên thúc giục thần tượng của mình nhận được những kịch bản hay hơn. Sẽ là một điều may mắn cho khán giả nếu một ngày nào đó hai người này có thể hợp tác trong một bộ phim có hai nhân vật nữ chính. Văn hóa người hâm mộ ngày càng trở nên kỳ diệu hơn trong những năm gần đây. Người hâm mộ tôn thờ thần tượng của mình như tổ tiên và coi đối thủ là kẻ thù. Mọi người luôn tuyên bố bảo vệ người tốt nhất trên thế giới, nhưng họ không biết rằng những người thật sự có thể đang cùng nhau ăn lẩu một cách riêng tư. Cách đây một thời gian, một người trong ngành đã tiết lộ thông tin rằng hai nữ diễn viên trẻ nổi tiếng nhất, những người đang cạnh tranh với nhau, thường xuyên đặt lịch hẹn để cùng nhau làm đẹp. Thật buồn cười khi nghĩ đến cảnh người hâm mộ phát cuồng trên mạng trong khi thần tượng của họ chỉ đang ăn uống ngoài đời thực. Tình cảnh mà 85 bông hoa phải đối mặt thực ra khá điển hình. Khi còn trẻ, bạn dựa vào ngoại hình để kiếm sống, nhưng khi lớn tuổi hơn, bạn bắt đầu hoảng sợ. Nếu bạn biến hình, kỹ năng diễn xuất của bạn sẽ không thể duy trì được. Nếu bạn duy trì nguyên trạng, khán giả sẽ thấy chán. Lưu Diệc Phi đã thoát khỏi vòng luẩn quẩn này, từ phim truyền hình sang phim điện ảnh rồi lại quay trở lại phim truyền hình. Mỗi bước đi của cô đều mạo hiểm nhưng chính xác. Triệu Lệ Dĩnh cũng đang dần thoát khỏi cái mác diễn viên ngây thơ chuyên nghiệp, trở thành nữ chính của những bộ phim truyền hình nghiêm túc, và khán giả đã chứng kiến sự chuyển mình này. Tình hình của những người khác thì có phần bấp bênh. Họ vẫn mắc kẹt trong những bộ trang phục cổ xưa và phải cạnh tranh thức ăn với những người mới đến. Phải chăng chúng chỉ đang chờ được sóng mới đưa vào bờ biển? Người hâm mộ luôn thích khoe khoang về sự chăm chỉ làm việc của thần tượng, nhưng sự nỗ lực đó phải đúng chỗ. Đăng video tập nhảy lúc 3 giờ sáng được coi là công việc vất vả sao? Những người quần chúng ở Hoành Điếm ngày nào cũng bám vào dây điện chẳng phải sẽ được tôn sùng sao? Nỗ lực thực sự giống như Lưu Diệc Phi ngâm mình trong nước lạnh hàng giờ khi quay Thần Điêu Đại Hiệp, hay như Triệu Lệ Dĩnh lăn lộn trên sa mạc khi quay Sở Cứu Chuyện. Tất cả những nỗ lực này cuối cùng sẽ được phản ánh trong các tác phẩm. Điều này sẽ thuyết phục hơn hàng chục nghìn bình luận khen ngợi từ người hâm mộ. Điều mà ngành giải trí thiếu nhất chính là cá tính. Hôm nay bạn là một người sành ăn, ngày mai bạn là một sinh viên xuất sắc và ngày kia bạn là một cán bộ kỳ cựu. Nhưng tính cách giống như bong bóng, nó sẽ vỡ nếu bị chọc vào. Hình tượng thiên thần của Lưu Diệc Phi lúc đó không phải đã đủ ổn định rồi sao? Bây giờ anh ấy chủ động phá vỡ bộ lọc và đóng vai một người nhỏ bé trong thành phố. Triệu Lệ Dĩnh cũng đã đổi từ Ưng Bảo thành ông chủ Triệu. Quỹ đạo tăng trưởng này tốt hơn nhiều so với những ngôi sao chỉ xuất hiện trong những bức ảnh được chỉnh sửa. Thay vì chê bai danh hiệu quả thần tượng, người hâm mộ nên học cách chấp nhận con người thật của họ. Thật kỳ lạ khi nói rằng ngày nay người hâm mộ còn kịch tính hơn cả thần tượng của họ. Những người chủ thực sự vẫn chưa lên tiếng nhưng người hâm mộ đã gieo hò phấn khích.
Có một câu chuyện cười đặc biệt sinh động cách đây một thời gian. Hai ngôi sao đã ôm nhau một cách lịch sự tại một sự kiện, và người hâm mộ của họ đã chỉnh sửa ảnh sau khi chết của nhau trong cuộc trò chuyện siêu cấp của họ. Ai mà không lắc đầu khi chứng kiến cảnh điên rồ này chứ? Việc theo đuổi các vì sao đến mức này có ý nghĩa gì? Sự thật đơn giản là cuối cùng, diễn viên phải truyền tải thông điệp thông qua vai diễn của mình. Ngay cả sau nhiều năm kể từ khi Trương Quốc Vinh qua đời, mọi người vẫn nhớ đến Trình Điệp Y. Mặc dù Châu Nhuận Phát không có tác phẩm mới nào trong những năm gần đây, nhưng anh trai Hứa Chí An vẫn là ánh trăng sáng trong lòng người hâm mộ điện ảnh. Triệu Linh Nhi của Lưu Diệc Phi, Thịnh Minh Lang của Triệu Lệ Dĩnh, nhưng vai diễn này hiệu quả hơn bất kỳ tựa phim nào. Thay vì tham gia vào các cuộc tranh cãi trực tuyến, người hâm mộ nên quảng bá tác phẩm của thần tượng mình thường xuyên hơn. Đây là việc nghiêm túc cần phải làm. Điều trớ trêu nhất về trò hề này là các bên liên quan không nói một lời, nhưng khán giả lại là người bắt đầu đánh nhau trước. Lưu Diệc Phi hiện đang quay phim, còn Triệu Lệ Dĩnh cũng đang bận rộn với một bộ phim mới. Ai có thời gian quan tâm đến những gì người hâm mộ đang tranh cãi. Thay vào đó, một nhóm khán giả đang theo dõi chương trình với sự thích thú lớn. Một số người nói một nàng tiên từ trên trời giáng xuống, trong khi những người khác lại hét lên cuộc phản công của Tu Ly, như thể họ đang xem một trận trọi gà. Nếu bạn hỏi tôi, bạn cũng có thể đọc lại Mộng Huy Hoàng và Minh Lan truyện nếu bạn có thời gian rảnh. Ít nhất bạn có thể học được một số nét thẩm mỹ của thời nhà Tống. Bản thân nhãn 85 bông hoa là một tuyên bố sai lầm, thật nực cười khi chia họ thành các thế hệ dựa trên thời điểm ra mắt. Trương Tử Di và Châu Tấn cùng năm, có ai so sánh chúng với nhau không? Trong những năm đầu sự nghiệp, Lưu Diệc Phi đã thi đấu với Tứ Đan và Nhị Khúc Côn Cầu, và giờ đây cô lại được kéo vào thi đấu với Bát Ngũ Hoa. Cuộc tấn công giảm chiều này là chưa từng có tiền lệ. Triệu Lệ Dĩnh còn oan ức hơn nữa, cô ấy là người nói bằng tác phẩm của mình, nhưng cô ấy lại bị kéo vào cuộc hỗn chiến này. Xét về thành tích, hai người này không còn cần bất kỳ danh hiệu nào để chứng minh bản thân nữa. Ngày càng có nhiều hiện tượng kỳ lạ xuất hiện do nền kinh tế người hâm mộ, chẳng hạn như lạm phát dữ liệu, các gói tìm kiếm nóng hàng năm và các thông cáo báo chí hạ thấp và chỉ trích người khác. Khán giả từ lâu đã chán ngán lối chơi như thế này. Điều thực sự có thể giữ chân khán giả chính là những tác phẩm xuất sắc. Bộ phim Gió Thổi Về Nơi Đâu của Lưu Diệc Phi không được tiếp thị nhiều, nhưng lại dựa vào sự truyền miệng để trở lại. Bộ phim Hạnh Phúc Muôn Nhà của Triệu Lệ Dĩnh đề cập đến chủ đề hiện thực nhưng vẫn đạt tỷ suất người xem rất cao. Nhưng ví dụ này chưa đủ để minh họa cho vấn đề sao? Diễn viên giỏi không cần người hâm mộ tấn công họ trực tuyến mỗi ngày. Đôi khi tôi cảm thấy rất mệt mỏi vì những người hâm mộ này kiểm soát bình luận, xếp hạng bảng xếp hạng và đấu tranh với người hâm mộ da đen giống như làm việc quanh năm vậy. Khi một thần tượng đăng bài Weibo, bạn có thể diễn giải 800 ý nghĩa vào đó. Khi đối thủ đăng ảnh, bạn sẽ ngay lập tức vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Khi bạn theo đuổi những ngôi sao như thế này, liệu thần tượng có mang lại hạnh phúc cho bạn hay bạn đang làm việc cho thần tượng? Tốt hơn hết là học theo thái độ vô tư lượng, muốn xem thì đi của Lưu Diệc Phi hay sự bình tĩnh khi lặng lẽ làm những việc lớn của Triệu Lệ Dĩnh. Điều kỳ diệu nhất về ngành giải trí là những điều thực sự quan trọng thường là những điều bị bỏ qua nhiều nhất. Không ai quan tâm đến chất lượng kịch bản, đạo diễn và quá trình sản xuất. Đây là những yếu tố then chốt quyết định sự thành bại của một tác phẩm. Mọi người đều thích tranh luận về những vấn đề tầm thường như thứ hạng, vai trò và thương hiệu trang phục. Lưu Diệc Phi đã phải khổ luyện trong trại huấn luyện trong nửa năm khi quay phim Hoa Mộc Lan, còn Triệu Lệ Dĩnh đã đến một nhà máy thép để trải nghiệm cuộc sống trước khi quay hình ảnh từ quá khứ. Nhưng nỗ lực này không đáng được thảo luận hơn là việc xuất hiện chung trong một khung hình với vệ sĩ sao. Cuối cùng, không có người chiến thắng trong cuộc chiến khốc liệt này. Các cổ động viên tranh cãi đến mức mặt đỏ bừng, người qua đường thì hoang mang, còn người thật thì xấu hổ đến mức chôn chân xuống đất. Thay vào đó, các tài khoản tiếp thị đã thu hút đủ lượng truy cập. Nền tảng này trở nên phổ biến và những tài khoản khác ẩn sau màn hình để đếm tiền. Những người hâm mộ thông minh hẳn đã nhận ra điều này từ lâu rồi. Thay vì bị lừa như bịp, tốt hơn hết là hãy im lặng chờ đợi những tác phẩm mới. Suy cho cùng, đối với một diễn viên, đòn phản công tốt nhất luôn là vai diễn tiếp theo. Tin tức này nhằm mục đích thúc đẩy tính toàn vẹn xã hội. Nếu bạn phát hiện những biểu hiện không phù hợp hoặc xáo phạm, vui lòng phản hồi kịp thời và chúng tôi sẽ xác minh và xử lý nghiêm túc.